Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi Mục Vân nắm rõ được thủ đoạn của trận pháp cũng như vạn cổ huyết điển của huyết sát đảo thì hắn đã lấy mạng được Can Tà một cách nhanh chóng. Điền Vân thấy thế sợ hãi, bởi hạ thủ xong Can Tà sẽ đến lượt hắn. Lúc này, Mục Vân tay cầm long kiếm lao đến chỗ Điền Vân, nhưng một hạt châu đen ở đâu phi ra chạm vào kiếm mình khiến Mục Vân phải lui lại. Cú va chạm ấy đã đánh vào đúng ngực Mục Vân khiến anh ta không thở được. Quay ra đã thấy hạt châu đen kia tiến thẳng về phía mình và bỗng nhiên xuất hiện một người mặc áo dài trắng trên mặt biển. Nhìn thấy bóng người mặc áo trắng đó, sắc mặt của Bảo Linh Nhi lập tức tái nhợt. Cô ta lên tiếng nói, Doãn Chính Ân. Sau đó một tiếng nổ lớn vang lên, nước biển nổ tung, kèm theo đó là câu nói, Mục Vân, ngươi thấy thế nào? Mục Vân nghe thế ngẩng đầu nhìn người trước mặt với sự thất kinh nhẹ, ta không sao. May mắn thay hắn đang cầm Tiền Long kiếm thay vì phá hư kiếm nên đã phản ứng kịp, nếu không đòn này sẽ trực tiếp lấy mạng hắn. Vừa rồi, Bảo Linh Nhi lại nói với người áo trắng, Doãn Chính Ân, thiên mệnh bảng người thứ 99, cảnh giới vũ tiên cảnh cấp 4. Mục Vân nghe được thấy có ấn tượng, bởi người này khi còn trẻ đã lọt vào top 100 bản mệnh, hắn cũng là một trong số ít thiên tài lọt vào top đó ngoại trừ người đến từ Huyền Không Sơn. Doãn Chính Ân tiếp tục nói, hay lắm Mục Vân, xem ra ta đã xem nhẹ ngươi, sức mạnh ngày càng phi thường rồi. Sau cú đánh kia, khóe miệng Mục Vân bắt đầu tiết ra một vệt máu, hắn đáp lại Doãn Chính Ân, nghe không ra lời này, không biết là đang khen hay chê ta đây. Thấy thế, Doãn Chính Ân cười lạnh, đương nhiên là đang khen ngợi ngươi, ta luôn chỉ khen ngợi người mà ta muốn lấy mạng, chưa bao giờ mỉa mai, ngươi thật sự khiến ta kinh ngạc. Ngay lập tức Mục Vân phải lau máu ở khóe miệng, sắc mặt thay đổi, vậy thì ta cảm tạ vì ngươi đã xem trọng ta. Lời nói vừa dứt thì Bảo Linh Nhi hô to, Mục Vân, chạy. Hắn là vũ tiên cảnh cấp 4, sự sống chỉ ngũ cốc và không có thức ăn, cơ thể và linh hồn chân chính của hắn hoàn toàn hợp nhất, ngươi không thể là đối thủ đâu. Nghe xong Mục Vân nở một nụ cười bất lực rồi nói, chạy, bây giờ thì có thể chạy trốn được không? Sau đó, Mục Vân tiếp tục dùng hồn lực của mình để truyền lời nói, ta sẽ giữ hắn lại một lát, ngươi đi trước, hiểu không? Nghe được lời Mục Vân nói, Bao Linh Nhi sửng sốt, lo lắng một chút, nhưng cô ta vẫn đáp, ta không đi, ta muốn đi, ngươi đi thì ta đi, ta. Cô ta tiếp tục nói rằng, nếu bọn họ dám chặn đường chúng ta, chứng tỏ bọn họ có ý định ra tay với Thiên Bảo Các. Nếu bây giờ ngươi không quay về, trong Thiên Bảo Các không ai có thể đủ sức mạnh cản được. Cô biết Mục Vân nói đúng, những kẻ dám tấn công Ôm Kim Lầu và Ám Ảnh Các ở đây đã có kế hoạch rất tốt. Thiên Bảo Các hiện tại chắc chắn không có người đứng đầu. Sau khi kết thúc truyền âm bằng linh hồn, Mục Vân nhìn Doãn Chính Ân và cười nhẹ. Ta gần đây vừa lúc luyện tập được một ít kỹ năng, lại không có người cùng luyện, ngươi đến rất đúng lúc. Doãn Chính Ân cũng đáp lại nhanh chóng, luyện tập sao? Chỉ sợ ngươi đang luyện tập cái này thì bản thân ngươi đã không còn. Lời vừa dứt, hạt châu đen trong tay Doãn Chính Ân trực tiếp bay ra ngoài. Đến đây là hết tập 324 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.